Vẽ tranh có thể gọi là một trong những sở thích và đam mê của nhân loại. Đã có những bức tranh trường tồn theo thời gian mấy trăm năm, cũng có những bức tranh vẽ xong để vài ngày là hỏng. Điều đó thể hiện qua chất liệu cũng như là sự bảo quản. Nhiều ông đam mê vẽ từ nhỏ do có năng khiếu, nhiều ông thì tập luyện để có được kỹ năng cho riêng mình. Vậy có bao giờ các ông tự hỏi là có tất cả bao nhiêu chất liệu để vẽ được lên một bức tranh không? Trên đây là tổng hợp tất cả những cái chất liệu trong tranh vẽ do tôi tìm hiểu và nghiên cứu nhé. Chì đen trắng, đây là chất liệu cơ bản và phổ thông nhất, ai cũng biết, ai cũng làm được, chỉ không biết là nó có đẹp hay không thôi. Các ông chỉ cần có một cây bút và một tờ giấy là có thể sáng tác được rồi. Đây là thể loại tranh ở Việt Nam được gần như các bạn ôn thi vào các trường năng khiếu đều phải vẽ qua mấy năm trời. Tranh chì thì có thể diễn tả được rất là nhiều thứ, từ tranh tĩnh vật, tranh chân dung, tranh phong cảnh, thậm chí là tranh ký họa. Nhưng do bản chất của cây bút chì truyền thống là cho ra một sắc độ đen trắng, nên tranh khi mà vẽ ra thì chỉ có màu trắng và màu đen thôi. Tôi cực kỳ thích cái chất liệu này để vẽ luôn. Nó còn là nền tảng để sau này khi mà vẽ sang những cái chất liệu khác nữa. Mà chì thì lại mua với cả giá rẻ. Tôi thì hay dùng cái loại chì phổ thông, đâu đó có 10k một cây. Tuy nhiên loại này thì lại bị giới hạn bởi số B. Nếu như ở đây ai chưa biết thì cây bút chì đậm hay nhạt nó sẽ thể hiện qua ký tự ở dưới đuôi bút. Số B càng cao thì cây bút chì càng đậm, số H càng cao thì cây bút chì càng nhạt nhá. Ngoài ra còn có cả độ cứng và độ mềm của nó nữa. Có bút chì đen trắng thì phải có bút chì màu. Chất liệu này thì nó sẽ khó hơn đen trắng bởi không chỉ biết kiểm soát chì mà chúng ta còn phải biết phối màu nữa. Mà chì màu thì khó có thể tẩy sạch hơn chì đen trắng. Vậy nên ông nào vẽ sai thì có thể xác định là đi thay giấy vẽ lại nhá. Chì màu thì cho ra một bức tranh cực kỳ ảo diệu, thể hiện rõ được màu sắc của bức tranh cũng như là chất liệu của mẫu vẽ. Về cơ bản thì chì màu chúng ta hoàn toàn có thể chồng lớp như chì đen, mỗi tội là xoa ra thì nó không được mịn thôi. Bút bi, trào lưu vẽ tranh bằng bút bi thì tôi thấy là nó có từ rất là lâu rồi. Nếu mà tôi nhớ không nhầm thì vào khoảng năm 2012, 2013 gì đấy. Về cơ bản thì tranh bút bi, theo tôi thấy là nó sẽ bắt nguồn từ những cái bức tranh ký họa. Bởi vì tranh ký họa sử dụng một cái dụng cụ mà nó tương đối giống với cả bút bi. Tranh bút bi thì tôi thấy là sẽ có thể loại đó chính là tranh chân dung. Thề luôn, có mấy ông vẽ bằng bút bi đỉnh cao lắm, vẽ nhìn như thật luôn mà. Đẹp thì phải đi đôi với cả khó. Nhiều ông hỏi là có vẽ dễ hay không thì tôi trả lời là nó khó vãi ra. Thứ nhất, sai thì không sửa được. Thứ hai, ngòi bút bé, vẽ nét nào cũng giống nét nào. Nó không như là bút chì, bởi bút chì khi mà chúng ta vẽ nhẹ tay thì cho ra nét nhạt, mạnh tay thì nét đậm, còn bút bi thì nét nào chả giống nét nào. Bút sắt, chất liệu này thì khá giống bút bi, cũng sử dụng mực để vẽ. Hồi xưa thì vẽ đến đâu chấm mực đến đấy. Bây giờ thì tôi thấy hình như là nó tích hợp sẵn mực ở trong bút rồi. Điển hình là những cái bức tranh ký họa. Có một phần mà tôi muốn lưu ý ở đây. Một chất liệu thì đều có thể vẽ được tất cả những cái thể loại tranh nhá, chứ chúng ta không mặc định là chất liệu này vẽ thể loại tranh này. Mực nho hay còn gọi là mực tàu, đây là chất liệu cổ điển của các họa sĩ ngày xưa, nhưng mà bây giờ tôi thấy là vẫn rất là nhiều người dùng nhá. Điển hình là sinh viên của trường đại học mỹ thuật công nghiệp năm thứ 2 phải vẽ hình họa bằng chất liệu này, cũng là sử dụng hai màu trắng và đen để vẽ thôi. Mực nho thì chỉ cần pha với nước, tỷ lệ nước càng nhiều thì màu càng nhạt, nước ít thì màu sẽ đậm thôi. Màu nước thì về hình thức thì khá giống mực nho, khác mỗi tên, đùa đấy, khác là có màu. Có nhiều loại màu nước dạng lỏng, cũng có loại ở dạng cứng hơn. Sử dụng về nước nhá, những bức tranh màu nước thì luôn tạo cho người xem thấy được sự ảo diệu, loang lổ giữa các mảng màu với nhau. Theo cảm nhận của tôi thì sau khi mà sử dụng tất cả những cái chất liệu thì tôi thấy là sử dụng màu nước là một trong số những cái chất liệu mà khó sử dụng nhất và khó vẽ nhất. Phấn tiên, nếu mà nhắc tới phấn tiên thì mấy đứa trẻ con cực kỳ thích sử dụng cái chất liệu này để vẽ luôn, bởi vì nó quá là dễ và phù hợp với mọi lứa tuổi. Hệ màu thì đa dạng, cực kỳ nhiều màu luôn, lại còn tạo ra độ ảo cho bức tranh nữa. Ngoài ra thì phấn tiên còn là một trong số những cái chất liệu bổ trợ cho các thể loại tranh chân dung chì màu nữa. Có một nhược điểm là tranh phấn tiên thường để được trong một cái khoảng thời gian rất là ngắn, bởi vì do tiếp xúc với cả không khí dễ bị bay màu. Bây giờ thì có nhiều cái dụng cụ xịt ấy để giúp bảo quản cho tranh nó tốt hơn, nhưng mà vẽ xong thì các bạn nhớ là đóng khung vào cho chắc. Than, cái này thì khá giống phấn tiên, cũng là sắc độ đen trắng, thường được các họa sĩ ngày xưa sử dụng. Than để vẽ thì không phải là than củi như bình thường đâu nhá. Thường thì sẽ là gỗ của cây dâu tằm thì mới có cái độ mềm và độ mịn khi vẽ. Nếu mà không có thì có thể dùng than củi để vẽ cũng được, nhưng mà đừng đứa nào dùng than tổ ong để vẽ nhá. Cái này tôi nhắc trước rồi đấy. Bút marker là một dạng bút dạ. Tôi thì hiểu rất là rõ về cái chất liệu này, bởi vì tôi đã có 5 năm sử dụng cái chất liệu bút marker này để vẽ trong quá trình làm đồ án của trường đại học. Bên nước ngoài thì được các họa sĩ thiết kế sử dụng rất nhiều trong công việc phác thảo dự án, bởi vì nó dễ dùng, hệ màu thì đa dạng, màu marker thì có thể chồng được màu lên với nhau nhá. Nhưng mà chồng màu thì hình như là có giới hạn thôi. Mọi người có thể thấy qua những cái bức tranh phác thảo về các đồ vật ở đây đều được dùng màu marker để vẽ hết. Nhìn đẹp nhỉ? Sáp dầu, các ông có thể hiểu đơn giản là nó giống như mấy cái bộ màu sáp ngày xưa ấy, nhưng mà mấy cái loại đấy thì vẽ không được đẹp bằng những cái loại đắt tiền. Khi mà vẽ kết hợp với xoa thì sẽ cho ra được một cái bức tranh mà nó có cái màu sắc rất là tươi tắn, lại còn tạo ra cả độ ảo nữa. Sáp dầu thì có độ hòa màu tốt, giá thành thì cũng không đắt, thường được tụi trẻ con sử dụng rất là nhiều. Thực ra thì người lớn vẫn vẽ bình thường. Màu gốt hay còn gọi là màu bột pha sẵn, có rất là nhiều loại màu tương tự màu gốt, tiêu biểu như là màu poster. Hai màu này thì giống nhau nhé.
Dạng chất liệu này thì được rất là nhiều những cái bạn mới học vẽ sử dụng, thậm chí là học lâu rồi vẫn sử dụng cơ mà. Sử dụng để làm bài ôn thi vào trường năng khiếu, sử dụng để vẽ bài tập trong trường đại học, sử dụng để vẽ ký họa. Nhưng tôi thấy thì màu này vẽ phong cảnh khá là đẹp. Tươi thì cũng không phải tươi hẳn, mà xỉn thì cũng không phải là xỉn hẳn. Nó ở mức tầm trung, bởi vì giá rẻ mà, có 10.000 hay là 15.000 một lọ thôi. Sử dụng thì siêu dễ, mỗi cộng với nước là có thể tô được luôn. Acrylic, đối với những cái người mà trong nghề hội họa thì màu acrylic đã quá quen thuộc rồi. Tuy nhiên, nhiều người còn chưa biết đến cái chất liệu màu phổ thông này. Màu acrylic là loại màu sơn thường được dùng để vẽ lên những cái chất liệu như giấy này, tường này, vải này. Nếu pha với ít nước thì nó sẽ giống như kiểu sơn dầu hoặc là màu bột, còn pha với cả nhiều nước thì nó sẽ giống với cả màu nước. Lú nhỉ? Tuy nhiên là nó sẽ không được đẹp như màu nước nguyên chất đâu. Do đặc tính giống như là sơn nên khi mà vẽ xong thì khô rất là nhanh, khoảng đâu đó 10 đến 15 phút, và đặc biệt là không thấm nước. Đấy là lý do tại sao các dân vẽ tranh tường ấy, người ta hay sử dụng có độ bám dính tốt lên các chất liệu như gốm, sứ hay là vải. Những bức tranh vẽ bằng màu acrylic thường để được khá lâu. Màu này thì có ở dạng lọ này, tuyếp này, hay là ở dạng bút, đa dạng và phù hợp cho từng đối tượng sử dụng luôn. Sơn mài, hay còn gọi là chất liệu sơn mài. Theo tôi tìm hiểu thì nó có khá là nhiều những cái vật liệu nhỏ sử dụng trong tranh sơn mài. Có những chất liệu truyền thống như sơn then này, sơn cánh rán này. Hai loại sơn này để làm cái chất liệu gọi là kết dính. Ngoài ra thì còn có cả các loại son, bạc, thép, vỏ chai, vỏ sò. Mình có bà chị học sơn mài, kể là ngày trước làm cực lắm, nhiều lúc ngồi mài gãy cả tay luôn. Sơn dầu được mệnh danh là vua của chất liệu. Đây là chất liệu phổ biến và được các họa sĩ trong nước và ngoài nước sử dụng rất là nhiều. Ở dạng gel khá giống với cả màu acrylic, nhưng mà sơn dầu thì không được pha với cả nước nha, mà pha với cả dung dịch khác, có thể kể đến là dung môi hoặc là dầu thông. Lâu khô là ưu điểm và cũng là nhược điểm của tranh sơn dầu. Lâu khô thì giúp chúng ta vờn được giữa những cái mảng màu với nhau một cách dễ dàng, nhưng mà sửa tranh thì lại rất là khó. Một là chúng ta phải gạt màu bớt đi, hai là để cho nó khô hoàn toàn rồi đè lên. Nếu mà các bạn vẽ những cái lớp màu mỏng thì sơn dầu sẽ khô trong khoảng 1 tuần. Còn nếu mà màu dày thì khô trong khoảng vài tuần, thậm chí đến vài tháng. Tranh sơn dầu thì để được rất là lâu và không sợ bị hỏng. Nhìn cái bức tranh Mona Lisa thì biết mấy trăm năm rồi, có sao đâu. À, trước tôi đọc ở đâu ấy thì thấy bảo là có dấu hiệu bị nứt, nhưng mà mấy trăm năm thì cũng kinh rồi. Trên đây là tổng hợp một số những cái chất liệu phổ biến thường được sử dụng trong tranh vẽ. Nếu có thiếu, các ông vui lòng comment ở dưới video để tôi còn biết nhá. Bye bye.